天山血潭终于开启，在修金属族的信顺利进入了资源更优质的捷径，还在为争夺血潭中的修炼资源大打出手。高岩虽及时出手，但还是被其逃脱。Thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại cổ vực. Giữa không trung, chỉ thấy từng đạo bóng ảnh không ngừng phóng đi. Cứ như vậy chẳng mấy chốc, nơi đây đã trở nên vô cùng nhộn nhịp. Từng đạo thân ảnh chỉ trong nháy mắt đã tập hợp. Còn Tiêu Viêm cùng đồng đội, sau một quãng đường dài di chuyển, anh ấy cùng mọi người cũng tới nơi. Sau đó, thân hình chậm rãi rơi xuống mặt đất. Thế nhưng, ngay khi bàn tay vừa điểm xuống mặt đất, Tiêu Viêm đã lập tức nhìn về phía xa và nhận ra bóng dáng của một kẻ địch quen thuộc. Đó chính là Phượng Thanh Nhi cùng đám người của Thiên Yêu Hoàng tộc đang chặn đường vào di tích. Phía đối diện thấy Tiêu Viêm xuất hiện, Phượng Thanh Nhi liền hắng giọng quát: "Đây không phải nơi mà ngươi có thể đi tới, lượn đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm không thèm đáp, anh ấy cứ thấy lạnh lùng tiến về phía trước. Tuy nhiên, mấy tên Thiên Yêu Hoàng tộc đúng là không biết điều. Ngay lập tức, một vài tên liền tiến tới gần Tiêu Viêm và buông ra những lời lẽ mỉa mai anh ấy. Đáng tiếc, so về võ mồm thì mấy tên này không có cửa. Bởi vậy mà sau một hồi nói những lời mỉa mai qua lại, đám người của Thiên Yêu Hoàng tộc rốt cuộc cũng không thể chịu được sỉ nhục. Ngay lập tức, Phượng Thanh Nhi có ý định động thủ, hai tay cô ta vung lên, từ trên người cô ta một luồng kinh khí ầm ầm bạo phát. Sau đó, thanh âm cô ta vang lên quát: "Tiêu Viêm, hôm nay hãy lấy cái mạng của ngươi để bồi thường cho những thống khổ mà ta phải chịu đựng đi." Đáng tiếc, cho thực lực đó Tiêu Viêm lại chẳng sợ hãi chút nào, khóe miệng khẽ nhếch lên một chút. Thấy vậy, một tên nam tử của Thiên Yêu Hoàng tộc tiến lên lạnh lùng nói: "Ngươi là Tiêu Viêm sao? Nếu muốn đánh, ngươi một mình lên đi, những người còn lại không cần xuất thủ, nếu không các ngươi sẽ phải chịu thua thiệt đấy." "Người thua thiệt, có lẽ là các ngươi mới đúng." Thanh âm ấy vừa mới dứt thì từ phía xa, Cổ Thanh Dương cùng mấy người cổ tộc xuất hiện, trong đó có cả Huân Nhi. Nhìn thấy họ, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười gật đầu. Còn phía đối diện, Phượng Thanh Nhi thấy cổ tộc thì mặt liêm biến sắc, rồi nhìn Tiêu Viêm hỏi: "Tiêu Viêm, ngươi có dám không?" Nghe thế, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Tùy ngươi." Lời anh ấy vừa dứt thì từ phía xa, Phượng Thanh Nhi trong nháy mắt đã lao về phía trước, trong tay từng giải lụa xuất ra. Chỉ trong tích tắc, khi Phượng Thanh Nhi lao tới, Tiêu Viêm cũng mau chóng tránh né. Cứ như vậy, một màn chiến đấu đặc sắc diễn ra giữa khoảng không rộng lớn. Một hồi lâu sau, cả hai mới tung ra thực lực thật sự. Chớp mắt, Phượng Thanh Nhi hét lớn, một chiêu Thiên Hoàng ảnh được cô tung ra, giữa không trung, một con phượng hoàng xuất hiện. Sau đó, cất lên một tiếng thét vang trời, con phượng hoàng kia liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm mà công kích anh ấy. Đồng thời, trên miệng cô ta hét lớn quát: "Tiêu Viêm, bỏ mạng đi." Nhìn cô ta, Tiêu Viêm chỉ mỉm cười rồi chậm rãi lắc đầu. Cùng lúc đó, kim quang trong mắt lóe sáng, hư ảnh đại hán khổng lồ hiện ra giữa không trung. Sau đó, theo cánh tay vung lên, hư ảnh khổng lồ liền đập thẳng vào con phượng hoàng, tạo ra một trận địa chấn mãnh liệt, xung chuyển nơi đây. Giờ khắc đó, chỉ thấy khói bụi mịt mù, những người xung quanh cũng chẳng thấy được gì nữa. Mãi một hồi lâu sau, khói bụi mới từ từ qua đi, hư ảnh Tiêu Viêm lạnh lùng từ từ hiện ra. Đến đây, Phượng Thanh Nhi mới hoảng hốt nói: "Ngươi làm sao có thể?" Lời cô ta vừa dứt thì đột nhiên Tiêu Viêm cước bộ đã phóng đi. Chớp mắt sau, dưới sự kinh hãi của Phượng Thanh Nhi, chỉ thấy Tiêu Viêm đã vung tay lên rồi lao tới, đồng thời thanh âm vang lên nói: "Mặc kệ lực lượng của ngươi là từ đâu tới, nhưng thủy chung cũng không phải thuộc về mình, bằng môn tà đạo mà thôi." Tiếng quát vừa dứt, Tiêu Viêm đã liền tặng vào mặt nàng mấy cú vả, khiến nữ nhân kia choáng váng, thân hình bị bay ngược về phía sau rồi đập mạnh vào vách đá. Đến đây, một tên người của Thiên Yêu Hoàng tộc mới đứng ra, sau đó nhìn Tiêu Viêm nói: "Dừng tay, tài nghệ của Thanh Nhi không bằng người ta, mau đưa nàng về." Nghe thế, Tiêu Viêm nhìn tên kia đáp: "Lần sau nếu muốn thử thì ngươi nên tự động thủ đi, đừng để nữ nhân ra mặt như vậy, có điểm trả ra gì đâu." "Lĩnh giáo sao?" "Được, lần sau ta sẽ đích thân động thủ." Lời hắn vừa dứt, thân hình đã liền bay đi, để lại Tiêu Viêm ở vị trí trung tâm. Đến đây, mấy người Cổ Thanh Dương mới từ từ đi tới cao hứng nói: "Đây là ta lần đầu thấy ngươi ra tay nữ nhân, không ngờ lại nặng tay như vậy." Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ gật nhẹ đầu mỉm cười. Thế nhưng chỉ một giây sau, Huân Nhi đã chậm rãi đi về phía anh ấy. Sau đó, thanh âm nàng vang lên nói: "Tiêu Viêm ca ca, lần này huynh tới chậm hơn mọi khi rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ biết mỉm cười gật đầu mà thôi. Còn Huân Nhi, nàng rất nhanh đã đảo mắt sang bên cạnh rồi hỏi: "Vị này hẳn là Thải Lân tỷ tỷ rồi, ta cũng thường nghe Tiêu Viêm ca ca nhắc tới tỷ tỷ." Đáp lại, Thải Lân cũng chỉ gật đầu rồi lại quay mặt đi. Còn Huân Nhi đảo mắt qua mấy người phía sau chào hỏi một chút rồi mới nhìn Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm ca ca, lần này tới Mãng Hoang cổ vực là vì bồ đề cổ thụ sao?" Nghe được câu hỏi này, Tiêu Viêm cũng vội vàng gật đầu. Thấy vậy, Huân Nhi lại nói tiếp: "Từ nơi này tiếp tục đi vào trong chính là Mãng Hoang cổ vực, bồ đề cổ thụ là ở nơi đó. Tuy nhiên, phía trước đã bị đại quân mãnh thú tọa trấn, bọn nó ở khắp nơi sâu phía trong kia, chúng ta mà muốn đi vào, nhất định phải vượt qua đám mãnh thú." Khó trách những người ở đây, trên người đều có mùi huyết tinh nồng đậm, hóa ra là xông vào đại quân mãnh thú kia. Đúng vậy, hiện tại mấy người chúng ta ở đây phải cần liên thủ với nhau, nếu không mà nói, ai cũng không qua được. Việc liên minh là do hắn đề nghị, ca ca phải cẩn thận, hắn chính là người có khả năng trở thành tộc trưởng kế nhiệm của hồn tộc. Lời Huân Nhi vừa dứt, ngón tay nàng liền chỉ về phía cái tên hồn tộc cùng mấy người đi theo hắn ta đang đứng hiên ngang ở cửa vào.
Thế vậy, tên kia cũng nhìn thẳng vào Tiêu Viêm, ánh mắt hai người chạm nhau, liền lộ ra một chút đề phòng không hề nhẹ. Lát sau, đôi mắt Tiêu Viêm mới nheo lại, nhẹ giọng nói, người này rất nguy hiểm, hắn ta là hồn ngọc, mang trong người tuyệt phẩm huyết mạch, tuy hồn tộc cạnh tranh rất tàn khốc, thế nhưng hắn ta lại chưa một lần thất bại. Đừng nhìn qua vẻ bề ngoài, người này nhìn hiền lành nhưng bên trong lại cực kỳ hiếu sát. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng chậm rãi gật đầu. Thấy thế, Huân Nhi lại nhìn anh ấy nói tiếp, đợi nơi này sắp xếp liên minh xong thì chúng ta sẽ xông vào thú triều. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng là nhẹ nhàng gật đầu, vừa muốn nói chuyện, đột nhiên Hồn Ngọc đứng từ xa, nhẹ giọng vẻ nho nhã thư sinh nói: "Các vị, tình thế hôm nay mọi người đều rất rõ ràng, để vượt qua thú triều, chúng ta phải cùng nhau chung sức mới tới được nơi Bồ Đề cổ thụ hiện thế." Hồn Ngọc huynh nói không sai, lần này Thiên Yêu Hoàng tộc sẽ hợp lực cùng mọi người xông vào thú triều. Lời của tên này vừa dứt, tất cả mọi người liền liếc mắt nhìn sang phía Thiên Yêu Hoàng tộc. Thấy vậy, Cổ Thanh Dương truyền âm nói: "Hắn là Cửu Phượng, tại giới ma thú danh tiếng cũng không nhỏ, tương lai có thể trở thành tộc trưởng hồn tộc." Nghe xong, Tiêu Viêm cũng khẽ gật đầu. Còn phía xa, Hồn Ngọc lại nói tiếp: "Nếu mọi người không có ý kiến thì chúng ta động thân thôi." Lời hắn vừa dứt, theo bàn tay hắn phát động, lấy hắn dẫn đầu mọi người lập tức lao đi. Chỉ trong chớp mắt, từng bóng ảnh như một đội quân khổng lồ đã phóng về phía trước với tốc độ như tên bắn. Phía sau, Tiêu Viêm dẫn theo đồng đội và cùng đoàn người Huân Nhi cũng bám theo. Cùng lúc đó ở phía trước, nơi đây đã bắt đầu tràn ngập tiếng rít gào thô bạo, giống giận, giống như lôi đình đang lao nhanh về phía những gã cường giả. Chỉ trong chớp mắt, từng con quái thú đã tiếp cận được mục tiêu, bọn chúng như một đội quân hùng hậu lao tới đánh vào người đội quân cường giả. Nhất thời, một cuộc chiến kinh người cũng liền diễn ra. Chứng kiến đội quân kia gần tới chỗ mình, Tiêu Viêm mới lẩm bẩm nói: "Thú triều quả nhiên là đáng sợ, sau thú triều là Bồ Đề cổ thụ sao?" Suy nghĩ vừa dứt, cũng là lúc hàng trăm con quái thú lao tới. Không chậm trễ, tất cả cũng liền hành động, đấu khí trong tay bạo phát, liền đập bay bọn chúng ra xa. Vừa đánh, Huân Nhi vừa truyền âm nói: "Hiện giờ đã xuất hiện hung thú có thực lực đấu tông, kế tiếp sẽ là đấu tôn, phải mau chóng di chuyển thôi." Nghe vậy, tất cả liền đẩy nhanh tốc độ, băng qua từng đám hung thú đang lao tới. Cứ thế, đội ngũ nhanh chóng tiến về phía trước. Họ đi tới đâu, hung thú rơi xuống tới đó. Giờ khắc ấy, chỉ thấy cuộc chiến đã trở nên vô cùng gay cấn, hung thú rơi xuống như mưa. Đồng thời, đám cường giả cũng không ít người làm mồi cho bọn chúng. Chỉ cần ngã xuống là bị hung thú phi qua để bẹp người. Càng lúc tình hình càng trở nên hỗn loạn. Trong mắt của hung thú càng ngày càng lộ ra vẻ cuồng loạn, bọn nó không ngừng gầm thét như kêu gọi bầy đàn mạnh hơn. Theo tiếng giống giận ấy, thú triều lại ngày càng gắt gao hơn. Tình huống bây giờ đã trở nên hết sức nguy hiểm, càng ngày càng có nhiều người ngã xuống. Phía xa, Tiêu Viêm cùng mọi người vẫn lao nhanh về phía trước mà không dám ngừng lại dù chỉ một giây. Toàn đội nhanh chóng lao đi vượt qua thú triều. Thế nhưng, thú triều càng lúc lại càng dữ dội, thực lực của bọn chúng cũng gia tăng nhanh chóng, khiến Tiêu Viêm cùng đồng đội phải vô cùng nỗ lực. Cứ thế, cuộc chiến kéo dài, toàn bộ nơi đây rơi vào hỗn loạn, từng bóng ảnh cùng khí tức mạnh mẽ không ngừng tỏa ra. Càng lúc, hung thú lại càng tới đông hơn. Đồng thời, con hung thú đầu đàn cũng xuất hiện, nó cất lên tiếng gầm thét vang trời tỏa ra xung quanh, làm mọi người bất chợt khựng lại rồi nhìn về phía trước. Không chậm trễ, mọi người lập tức lao về phía đoàn thú triều kia và bắt đầu tiến hành vây công nó. Một cuộc chiến kinh người diễn ra. Giờ khắc đó, chỉ thấy toàn bộ mọi người dùng ra thực lực mạnh mẽ nhất mà công kích, từng tiếng nổ không ngừng vang xa. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!